Có những cái bệnh trạng là cải thiện rất nhanh, và có những bệnh trạng anh chị em phải chờ thời gian. Và những trường hợp mà liên hệ tới hệ thần kinh thì có thể là trong vòng 2 tháng 3 tháng thì có thể là giải quyết được những trạng thái đó. Và đòi hỏi là chú định dạy với anh chị em trong tất cả các lớp nào, từ lớp 1 2 3 4 vân vân. Thì cái việc mà muốn cho hết nhanh là anh chị em phải ý thức và hiểu biết rằng cái giá trị của đạo đức và tình thương như thế nào, và nắm nắm chặt cái điều đó, và anh chị em đừng có thay đổi nữa. Thì khi mà anh chị em hiểu được cái giá trị của phẩm chất đạo đức tình thương, mà anh chị em sống kỷ cương rồi đó, thì anh chị thực hiện những công thức của energy hiệu quả lắm. Còn chúng ta hôm nay thì nói là tôi tốt lắm, nhưng mà ngày mai chúng ta lại giận hờn tức tối. Thì những cái trạng thái đó là anh chị em cần phải hiểu rõ. Nếu anh chị em muốn thực hiện và muốn được những cái giá trị sức khỏe như những người khác, thì anh chị em phải thanh lọc mỗi ngày, coi những cái chuyện buồn, chuyện vui, những cái chuyện mà người ta gọi là thánh hư tật xấu đó, chúng ta bỏ lần lần hay bỏ hết đi, thì anh chị em tiếp cận với energy hiệu quả lắm. Còn ngày hôm nay thì mình tốt, ngày mai cái mình gặp trở ngại đó. Mình chú không dám nói là ngày mai là xấu, nhưng mà ngày mai cái chúng ta nóng nảy, rồi chúng ta hơn thua, rồi chúng ta buồn phiền, rồi chúng ta giận hờn, thì chúng ta giảm giảm đi cái sự kết nối, giảm đi cái phần năng lượng tiếp thu. Vì vậy chúng mong rằng đã sống trong đạo đức thật sự thì anh chị em phải có kỷ cương, và anh chị em có kỷ cương rồi thì từ đó anh chị em minh định một cái đời sống của mình. Không ai có thể làm mình buồn, không ai có thể làm mình giận, không ai có thể làm bực tức. Lúc đó anh chị em mới giỏi. Còn giờ ta nói vài ba câu rồi cái giận, rồi vài ba câu cái tức, rồi vài ba câu cái nghĩa là nổi nóng đùng đùng, rồi thế thì không được, chưa được. Làm sao anh chị em gặp bất cứ tình huống xảy ra, những nghịch cảnh xảy ra làm cho anh chị em cảm thấy khó khăn khó chịu, thì anh chị em vượt qua. Và cũng như chú trình bày đó, coi đó là những ngôn ngữ ngoại quốc tôi không hiểu. Ví dụ người ta chửi mình ào ào á, tức lắm chứ, nhưng mà người đó họ đang nói tiếng ngoại quốc, cái mình lên mình khỏe ra không có cái gì buồn phiền hết. Nó thì anh chị em coi những cái lời nói cộc cằn, những cái lời nói khó nghe, những cái lời nói mà gọi là bức xúc á, thì anh chị em coi như đó là những ngôn ngữ ngoại quốc tôi không hiểu gì hết, rồi xong khi cái nó khỏe liền. Mà anh chị em khỏe cái đó, các anh chị em năng lượng mạnh mẽ lắm, và anh chị em trị bệnh bệnh đau anh chị em hết nhanh lắm, không có bệnh nữa, rất là nhanh. Cố gắng như vậy nha. Thì cái đời sống mà chúng ta học energy là cái sự tương tác của chúng ta với những người xung quanh đó. Làm sao anh chị em tạo được một cái môi trường tốt mà mọi người hạnh phúc, làm sao những lời nói của anh chị em là những cái lời nói chân thật, những lời nói có tình thương yêu, những lời nói để hỗ trợ và giúp đỡ những người xung quanh, thì những cái lời nói của anh chị em nó có giá trị lắm, và giúp cho anh chị em có được một cái sự kết nối với tầng năng lượng cao hơn, để anh chị em giải quyết những bệnh trạng khó khăn của chính anh chị em. Và chú cũng mong rằng anh chị em ý thức được phần đó, đừng bao giờ để những sự sai lệch tác động vào người khác, tác động vào anh chị em mà anh chị em cảm thấy là buồn phiền bực bội. Thì anh chị em nên cố gắng hiểu cái điều đó. Thì khi anh chị em hiểu ra cái điều đó rồi, không ai làm anh chị em phiền gì hết, buồn phiền gì hết, thì anh chị em khỏe lắm, anh chị em hao hết bệnh lắm. Cố gắng kiểm chú điều đó. Học energy là anh chị em phải nhìn thấy cái giá trị lời lạc mà anh chị em phải thay đổi. Thì sự thay đổi của anh chị em bù lại là anh chị em được những cái bệnh tật nó giải quyết nhanh chóng. Còn không thay đổi là không hết đâu. Thế nên là bây giờ có nghĩa là không phải là chúng ta xấu, mà không phải là chúng ta tiêu cực, nhưng mà cái cuộc sống này nó có làm cho chúng ta không thể nào giữ được cái sự bình tĩnh. Nóng giận dễ lắm. Một người nào đó tự nhiên cái lời nói mình vài ba câu cái mà không nghe dò lọt lỗ tai, cái mình nóng đùng đùng lên rồi, giận tức lên rồi, run tay run chân hết rồi đó. Rồi gặp những cái sự việc mà làm cho mình bị mất mát, bị ung thư, là càng căng thẳng hơn nữa. Thì chúng ta nên nhớ, đừng bao giờ vì bất cứ lý do gì làm cho anh chị em nóng giận nằm ngoài cái phạm vi cho phép, thì anh chị em sẽ giúp cho cơ thể chúng ta cải thiện nhanh lắm. Thì chú biết có nhiều người học lớp 4 rồi nhưng mà không cải thiện đâu.
Bình thường thì nói tôi đâu có cái gì xấu đâu, nhưng khi gặp những trường hợp xảy ra thì lúc đó mới là cái xấu nó mới lòi ra, nóng giận tức rồi đánh người ta luôn. Đó thì những trường hợp mà chú trình bày với anh chị em tiêu cực, anh chị em cố gắng bỏ cái tiêu cực đi, bỏ hết, đừng có nằm trong cái trạng thái tiêu cực nữa, rồi anh chị em bị tổn thương, rồi anh chị em không tập được những công thức đó thì nó chỉ lần quần vậy đó à. Anh chị em có nhiêu đó thôi, tôi nói là chắc chắn là như vậy, tại vì chú học cái này chú biết, khi mà chúng ta chưa nắm vững được cái chìa khóa của đạo đức của tình thương thì chúng ta sẽ bị giới hạn. Và khi anh chị em hiểu lên cái giá trị lớn lao đó và anh chị em thay đổi có nghĩa là thay đổi luôn chứ không phải là thay đổi đi chờ thời. Ngày hôm nay tôi nói là chú Phúc nói là bây giờ thay đổi thì tôi thay đổi chứ. Bình thường thì không nóng giận đâu, ai nói mình cũng không nóng, nhưng mà cái chuyện lớn hơn thì lại nóng á. Thì bây giờ chuyện lớn chuyện nhỏ gì anh chị em cũng bỏ qua được hết đi, đừng có để trong lòng mình nó xào xáo, nó bực tức, nó buồn phiền, nó giận cái này giận cái kia, thì bỏ hết đi, cố gắng bỏ cái đó. Bỏ cái đó thì chúng ta lợi lạc lớn lắm chứ không phải là bỏ chứ đó. Người ta nói thí dụ như người ta nói, mình hèn, người ta chửi mình không chửi lại là mình hèn, mình nhát. Không, chúng ta không hèn không nhát, vì chúng ta khôn hơn người đó. Tại vì người đó họ dùng những cái từ ngữ chửi người này chửi người kia, à, cứ là họ không hài lòng họ chửi à. Họ thấy chẳng hạn ngày nay thấy mái tóc của Cẩm Nhung mà thấy mà không có bóng mượt thì họ cũng chửi nữa, con nhỏ này tại sao mà lười biếng, đủ thứ chuyện hết, nói nặng không à. Nhưng mà nói gì nói mình vẫn cười, mình vẫn vui, không buồn. Đó là chúng ta thành công. Rồi gặp chị Mai cũng vậy. Trời ơi sao cái bà này bà cắt cái tóc ngắn dữ vậy. Coi phải giống như con ma vậy, thí dụ vậy đó. Nó chọc mình đủ thứ hết trơn á. Mà cái gì cũng chọc mình, cũng làm cho mình bực phết. Mà mình khôn, đừng bao giờ để người ta chọc mình giận. Nó vậy mà giỏi. Không, cái chú thấy rồi, trên đời nó ngộ lắm. Ngay cả những anh chị học viên NLC cũng vậy, cũng chưa bỏ được những cái gọi là những cái tiêu cực đó hết nữa. Hay sầm xì, hay nói tới nói lui nói nọ, nhưng mà cái đó là cái chuyện thường, mình nghĩ là chuyện thường tình thôi, nhưng mà chính những cái thường tình đó làm cho chúng ta bị tổn thương. Đó, chúng ta giận phải không. Ví dụ như có người nào nói Cẩm Nhung vậy cũng Nhung giận, rồi bà dù gì tóc của tôi với tóc của cô rồi mà cô lại sầm xì nói này nói nọ, tức, phải không. Ngày mai cái mình trả đũa liền. Ngày mai nói giờ mấy người đó coi người đó có gì khiếm khuyết mình trả đũa liền. Mặc cái áo không đẹp rồi bà đó mặc cái đó không thấy nó không hợp gì hết trơn. Những cái chuyện linh tinh lon con vậy đó, vậy chứ mà làm cho mình mất đi cái sự kết nối, làm cho mình giận hờn tức tối vô cớ, đủ thứ chuyện hết đó. Thành ra bây giờ những cái chuyện gì người ta nói tốt cũng cười mà xấu cũng cười, tại vì cái cười này nó có hạnh phúc lắm. Cái cười này mang được cho mình được cái giá trị là sức khỏe, là được cái sự an lành, không có phiền hài hết. Cũng như cái nhiều người nói ơi, đầu chú Phúc tóc đầu hói, đầu không có tóc này kia, chú cảm ơn, không bao giờ mà chú giận người nào mà chỉ trích chú nữa. Chú không vậy cái khỏe à. Muốn nói gì nói thì nói tới nơi đi, chú cũng không buồn. Đó, thành ra ta tập theo cái tính của chú thì người nào nói gì nói, làm gì làm, nhưng mà chúng ta vẫn vui vẻ và không không đánh trả lại, không không làm người đó bị tổn thương. Đó. Mà không làm tổn thương người đó giống như là bây giờ người đó không có cái gì sai trái, có sai trái đi nữa nhưng mà chúng ta cũng không có dùng những cái lời lẽ để chúng ta gán tội người đó. Người ta nói ồ cái bà đó vậy chứ mà xấu lắm đó. Rồi cái tự nhiên cái người này xấu, người kia xấu, người nọ xấu, rồi cái bên bên đây nói bên kia xấu, bên kia nói là bên xấu, rốt cuộc mình cũng xấu luôn. Thành ra là có một người xấu là đỡ hơn nhiều người xấu. Thành ra là họ lỡ họ nói đủ thứ chuyện hết, thật ra mình cảm ơn. Cái tiếng nào nghe được là do vua lỗ tai, mà thấy mình thật sự mình có sai trái thì mình cảm ơn, mình sửa chữa. Còn nếu mà mình không thấy mình không có sai trái gì hết thì mình cũng cảm ơn luôn cho nó khỏe, khỏi mất công tranh luận rồi cãi lộn rồi nói tới nói lui, nó phiền hà đủ mọi chuyện hết. Đó là cách đơn giản nhất, và chú thấy cái đó hiệu quả lắm. Lúc nào cũng trên mặt cũng nở nụ cười, phải không. Mình nở nụ cười, cái năng lượng mình dồi dào, cái tự nhiên bệnh trạng mình hết nhanh lắm, mà đầu óc mình lại minh mẫn sáng suốt nữa. Học NLP là cái lợi thế là chỗ đó. Chứ đừng bao giờ mà bị người ta nói vài ba câu, người ta vu khống mình, người ta chửi mình vì lý do này lý do nọ, cái mình tức cái mình chửi lại, mình tức cái mình tìm cách cái mình
mình trả thù người ta, cái đó là hỏng rồi, cái đó là bỏ cuộc. Những anh chị em nào có những cái trạng thái đó, anh chị em, tôi khuyên anh chị em nên bỏ đi nha, bỏ thật lòng, coi như đó là những bài hát karaoke người ta hát, người ta tặng mình đó. Nhưng mà mình thấy không, nhạc không hay thôi mình không nghe nữa, rồi xong, cảm ơn. Coi đó là những bản nhạc karaoke ta hát, ta tặng mình đó, nhưng mà mình thấy nhạc không hay thôi mình không nghe nữa. Xong, nhưng mà vẫn cảm ơn, rồi xong, hết, không có gì lo. Mình khỏe re, mình năng lượng dồi dào, phải không? Bệnh có bệnh, gửi năng lượng hết, có năng lượng để gửi cho những người nào cần đến hết. Đó là cái tốt nhất, đó là cái dễ dàng nhất mà chúng ta có thể áp dụng để tránh đi những cái sự sai trái, tránh đi những cái sự việc mà mình tổn thương. Lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4, anh chị em nào cũng cũng cần phải quan tâm trong cái lĩnh vực đó và hiểu rõ lĩnh vực đó, để tất cả những người khác dầu có làm gì đi chăng nữa, anh chị em cũng đừng buồn phiền, là anh chị em thành công đó.